70.000 này còn lâu họ mới cuốn vào. 20.000 xem nó còn lao vào nữa. Dập đầu nhau. Nó đắt lắm và nó đến solo vào. Xe mưa đi, ai có hỏng mang ra đây sửa đổi đi. Ai ô dù che nắng che mưa đi. Lấy hết đâu. Lấy về ngâm nước ngày mai là ăn nó chua hả? Nhưng mà đi bán họ lại kê. Lấy đâu chứ. Vài chục nghìn. Không cứ để. Không hết đâu. Ăn nó đi. Ăn nó để bán thì nó tiền ký. Nhiều có đấy. Bà này á? Đây á? Đây đi. Vâng. Đâu. Đấy, quả đấy. Quả đấy ngon. Quả kia cũng ngon. Đấy. Mắt to. Nó trắng ở đây. Đấy chị lấy quả đấy. Vẫn lấy quả này rồi. Quả này ngon hơn này. Đấy, quả này đi cho chị quả này đi. Thế xem nó có cái cần gì nữa. Ngon như nhau mà. Cái này nó chín chưa? Chưa bà ơi, mai là chín bà ơi. 7 lạng. Ai ăn thì mày lấy mời đi. Không phải cái này đâu, mà ra ăn gì. Có bảo về phải ra. Mang về làm cho ruộng. Mang 20. Chín vào ăn nếm không? 2 này, 3 này, 4 này, 6 này. Ồ. Đâu về nấu canh đi. Cho vào chỗ công an kia gửi kìa. Phải nhìn chưa? Phải nhìn. Thế là mai là chín. Phải nhìn bà ơi. Ồ. Dạ. Hai bà ơi. Mai
Nhưng mà chị đã đi chợ Không mà. bây giờ mình nhà khách là Được thoải mái mà. quên mất khách nó bảo đấy là bỏ mà mua quên đi đấy gói vào này này. quay ra cào hết cả đi giờ lại phải chấp nhận là đi ra nhặt thấy đấy có 10.000 một cú mà Đâu có bé 2 cân. thích ăn thì mà mua đi mua cho hàng xóm hàng mới Ăn đi. mua đi cho ăn mới còn hỏi ăn đi ăn không mua đâu mà ăn mua xong mới ăn mua xong rồi mới ăn được chứ mua đi làm em cứ lại bán mà mọi người cứ bảo mà đứng lên con đi về đây học công đấy về cái nhà đi là em đấy Cái nhảy vào nó không lật. cái này gọi chị quay đầu lại này Mày vẫn tao bằng bả chứ còn gì nữa. Tao còn có chắc rồi á. Ấy là cái gì? Ai bảo là châu thì đưa lú rồi. Ăn hồi gì đi. Cái to à? 50.000 một cân cũng ăn, 40.000 cũng ăn, cái quả bé như quả xấu. Quả chanh ấy nó lấy 20-30.000 cũng ăn. Chịu các bạn. Kia là hoa Người ta đây. Thiên lý thì đã ấy. Đấy đi, có từng là 4.000. thiên lý đâu phải Nó đủ. Đây làm thuốc hoặc xào ăn đều được. Có con thích thế. anh ơi bác mua hộ mắt Cháu ơi, ăn cho bác 5.000 nhá. cái này xanh. Ai có cái măng tươi tươi nào rồi. Dạ anh em ơi Thành như hẻ không? Nông Nông trắng. đó có mấy quả chả nhìn cái mặt đâu Chị đi Tuyên Quang vừa về. nhãn Cái nhà kia kiểu cũng nọ ngon lắm nhưng mà lắm nè Chứ nó kim khai hàng giả và cái ba ba tao 10.000 nữa mai chờ nó ra đây còn không nó ra đâm chạy hết rồi ai chỉ đấy mà biết cho mua mấy con ngan thôi 3 quả đấy phải chị ơi nhãn đi 2.000 hai là không cho đầy
ra đi bà. Chưa chín đâu. Này về mình giấm chín rồi. Bọn nó có ăn không? Mua 2 quả rồi ấy. Đây à? Mua 2 quả thôi mà mua quả khác. Nó nhìn rồi hết, kia đang nhà rồi hết, mẹ rồi nó đéo hỏi. To nhiều. Cũng 3 người. Cái này là Thái. Cháu Thái đất tốn đấy, xong rồi nó lấy cái đấy dưới thì chắc làm mai là vay. 2 quả 100 này. 2 quả 100. Không, 2 quả to này. 2 quả to. Ra đi bà. Mua chiếu này em mua chiếu kia thích hơn. 3 thành cân này em. 50.000 một cân. Quả này ngon này. Ở đấy đấy cho quả đấy vào. 3 thành cân nào đấy? 50.000 một cân. 50.000 chị ơi, lấy đi. Đây Em đang lấy đây này. 2 cân. Đủ chưa? Ăn được chưa na này em? Mai là chín chị ơi. Mai thì đã mở mắt hết rồi. Đây 2 cân cho chị ạ. Này na gì ấy? Lá Thái. Ăn cái gì? Cái này nó mở mắt hết rồi, mai là chín rồi. Trắng hết rồi, mai là chín. Rồi cảm ơn chị nhé. Đấy chị chọn. Đẹp trong. Không phải nón đâu. Phần 3 đấy. 2 quả đi. 2 quả là vừa. Không lên rồi. 2 quả là vừa, 2 quả lên đấy. Nó thiếu cái nào nào? Có 2.000 thôi. 2.000. Không thiếu nữa. Có giúp lên rồi, 4 miếng rồi. Cái này mềm mềm. Cái này đi nước. Cứ ngồi đi. Này nước dài. Không quan đâu gì thôi. Cháu bán cho 10.000 thì bán hơn được 10. Cái này nhanh chín rồi. Bỏ qua rồi, nó chưa mà ăn những gì. Sao mình có tranh mình. Ra đây thôi. Đánh quay đi là đi là thấy còn cái sao. Là Thái nữa. Cạnh nhà cô nó trồng phía sai đó. Cũng là na này à? Nó vào này cáo, rồi có ai vào nó rồi. To, cân. Vâng. Cân. Em không phải gánh Có 2 cân trong. bản mực cái sai. Sáng phải lên. Xong về sau nữa là nhậu đứng. Rau ăn ta. ngọt. Mà gạo đẹp như thế này chắc bà già thì có. Mua lắm rồi chẳng mua cái gì đó. Ở đây chị này lấy hết rồi. Chọn đi chọn lại, chọn lâu nó lại vào cái quả không ngon. Phải cứ chọn. Đây một cân đây nhưng mà nó hồi nha, có chỉ có mát. Đây mua cái này rồi nó lại khô quá. Em lấy 40. Hôm nay họ mua thành là 2 cái gì. Nó bị đâu
ơi, cho Thủy báo cái cân nhé. Vất vả nhé. Làm việc nó một người bán dân mò thì tự trồng không làm có trong vườn có thì cắt. Chào các bà nhá. Quay á, đã tàn rồi thế đó.
hai bà nhá. Vâng. Vâng. Hết, con chó này ra ngoài. Thế đó bà ơi, hôm nay cháu chuẩn bị một chút đồ ăn đấy, cháu mang đến để ăn cùng hai bà. Bà tới tháng tới lại á, nấu cơm nấu rau rồi, các cháu không phải mang cơm rau mà đến đâu. À, không có gì đâu bà, đây là toàn đồ ở nông trại của cháu thôi. Các cô với cả chú với cả các cháu đi đâu hết rồi bà? Cháu con các cháu nó đi làm hết rồi. À thế ạ. Chắc là cũng sắp về đấy bà nhỉ? Giờ sắp về rồi. À vâng, thế thì cháu đi chuẩn bị một chút đồ ăn xong là cháu bày ra đây rồi lúc bà cháu mình cùng nhau ăn nhé. Đợi chú về nữa. Vâng. Cháu Khang nó nói là cơm rồi đó, ăn ngon lắm. Thế các cháu làm con rau ngon. Cái nhổn nhời. Cái dạng là một cái nhổn nhời. Nhưng mà khi tới mua sung mua nhìn nắng mua bao dung thì xí tôm miên là từng bao dung đã thì mua xí tôm miên được mua đi mà thôi à mua đi bao dung nước bèn xin thế tôi rồi à thì phải mai rồi món lại đó mua món lại còn mai rồi ăn lại tôi đang uống khăn phi cái này đi tưởng nó mai trâu thì nó là nhiều nhân dân chút tổ miền đủ cuốn xuống của miền đầy đủ lưu rồi mà có phải mai nhà vậy em tôi câu mà mình cho lông câu giờ có hắn chẳng thì hưu con nhiều mà mùa mình thì canh chu bẻ bia nhiều mình cầm chiếm bẻ bẻ ghế ya mình đô mình toại mùa tàu anh ai cô lúc các khác lại biết tung tải quá hả không nọ tôi nói thì dân đông thàn đã cái này dân đỏ miên thôi tôi tháng tôi một tuổi thôi tháng còn một tới một tháng một tới lại Đấy của em đấy. Đây nhỉ ạ. Bán như bà, nữ bà. Bán nhà hàng đó. Bán như bà. Bán đi. À đây, cháu đây nhá. Ăn đi. các cháu không ăn đi Vâng, cháu với bà nhá, với chị nhá. Các cháu nhá. mời các cháu nhá. Vâng. Đi dài một chút. Đây bà, chặt cái này cho. Thịt dai mà ngon đấy. Gà chú nuôi ở lông trại đấy. Ngon không? Ngon. Ngon này ăn nhiều rồi nhá. Vâng. Có không? Đây bà, của bà đấy. Đâu, cháu ăn không? Đây chú gắp cho. Ăn đi, các cháu không ăn đi. Ăn quả trứng này nhá. Hả? À, đây rồi. Lấy lại đấy nhá. Ăn không? Đây chú lấy miếng cho. Đây rồi. Này, ăn nhiều vào nhá. Bà ăn tự nhiên nhá. Vâng. Nằm á. Bà ơi, ăn đi bà. Bán nhanh nó bị. Bà ăn lại. Bà ơi, cháu nấu đồ ăn có vừa miệng bà không? Cháu làm thứ ngon lắm.
À thế ạ. Ngon thì bán nhiều vào nhá. Vâng. Vâng. Đây bán cái này mềm này. Cháu Khang nó làm cái gì món nào cũng ngon lắm. Nó giỏi, làm cái gì cũng ngon. Ngon thì bà cũng phải ăn nhiều nhá. Vâng, bà ăn nhiều mà. Đấy, chị còn này. Ngon không? Luôn hả mày Đấy. mặt thải. Nhiều mà. Mặt thải không luôn hả nhau. Đây. Bà thật nói lên xin luôn ạ. Ra tình Từ dai mà. Xiết thì ngựa. Một cái siêu. Bà hãy ăn này cho nó mềm. chúng nấu ăn ngon thế. Ngon thì ăn nhiều vào nhá. Đây, ăn ở đây này. Cho cháu xin bắt miếng. À đây. Anh kể đấy nghe. Đây. Cái này cũng không dài đâu. Này. Okay. Cháu không ăn đi. Vâng, bán. Chị ăn đi. Cái khác tôi bảo miếng mềm mềm. Kì bà ăn bà.